Kính chào tất cả quý vị và các bạn nha. Đây là một cái tay hòn TQ936 mà mình đã độ chế lại rồi nha các bạn. Thì nó rất là giống như những cái tay hòn goot nhé. Đấy, thì bạn có thể sử dụng cái cổng tai C này nè. Rồi chúng ta kết nối với cái cục pin guitar nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ sử dụng, nó rất là cơ động và linh hoạt luôn. Và cái nhiệt độ nó rất là nán các bạn nhé. Đấy, thì các bạn nào mà quan tâm đến cái sản phẩm này thì các bạn có thể xem tiếp tục cái video của quá trình mình làm nhé.
thì mình chuyển đổi từ TQ936 sang cái điện DC. Cái TQ936 là nó sử dụng điện 220V, nó rất là nguy hiểm nhé, và đồng thời nữa là nó rất là yếu. Còn cái này của mình thì mình có chế độ ngủ nhớ bạn, chế độ chờ là ra vào khoảng là 5V nhé và 3W đấy. Khi mà mình bấm kích lên thì có thể chọn những cái mức như là 9V, 12V, 15 hoặc 20V nhé. Mình chọn cái mức 12V là đẹp nhất nha bạn. Mức 12V như thế này thì mình có thể rã được những cái mối to như thế này đấy. Những cái mối nhỏ như thế này là rất là sướng các bạn nhé, cực kỳ là dễ dàng luôn. Còn đối với cái mức 15V thì nó rất là nán các bạn nhé. 15V thì nó lên tận khoảng gần 30W nhé. Còn đối với 20V thì nó lên đến gần hơn 40W luôn, thì nó rất là nán các bạn nhé. Tại vì đây là cái mũi hòn mình chế đấy, nên là mình không có để cái dàn điện nó cao, mình để cái dàn điện như thế này là đồng thời là nó tiết kiệm pin cho mình nè, nó tiết kiệm điện và nó an toàn cho cái mũi hòn của mình đó nha bạn. Đấy thì nói chung là từ một cái tay hòn phế mình đã chế lại thì nó dùng rất là sướng các bạn à. Đấy, ok bạn nhé. Thì video ở đây đến là kết thúc nhé. Các bạn thấy video của mình hay, hãy cho mình xin một like, một subscribe. Hẹn gặp lại các bạn trong những video khác nhé. Bye bye.